Chuyến hành trình bắt đầu khi anh đặt chân lên vùng đảo hoang sơ tuyệt đẹp. Nơi đây vẫn vẹn nguyên những nét văn hóa mộc mạc của người dân bản địa. Họ sống nương tựa vào biển cả và tự tay săn bắt mẻ cá khổng lồ. Cuộc sống bình yên trôi qua bên đàn cá heo và nụ cười rạng rỡ trẻ thơ. Theo chân người dẫn đường, nhóm quyết định tiến sâu vào một hang động bí ẩn. Dòng nước ngập ngang hông khiến từng bước đi trong bóng tối thêm phần thử thách. Vài đứa trẻ địa phương rành rẽ địa hình cũng tò mò lội nước theo sau. Anh vui vẻ làm quen với những người bạn nhỏ tuổi nhưng vô cùng gan dạ này. Không hề chần chừ, bọn trẻ dũng cảm dẫn đầu đoàn thám hiểm bước vào vùng tối. Càng tiến vào trong, không gian hang động càng lộ ra vẻ hoang sơ kỳ bí. Tiếng cười đùa vô tư của lũ trẻ vang vọng khắp các vách đá ẩm ướt. Họ phải chật vật lội qua dòng nước lạnh buốt với đá ngầm lởm chởm dưới chân. Thế nhưng, đám trẻ nhỏ vẫn thoăn thoắt trèo qua các mỏm đá vô nhô cao. Đôi chân trần của chúng dường như đã quá quen thuộc với địa hình hiểm trở. Nhìn lên trần hang, hàng ngàn khối thạch nhũ tuyệt đẹp rủ xuống đầy ấn tượng. Những kiệt tác này được mẹ thiên nhiên đẽo gọt từ những giọt nước khoáng nghìn năm. Đang mải mê chiêm ngưỡng, một mùi hăng ngái bất chợt xộc thẳng vào mũi anh. Lớp phân dày đặc bám trên phiến đá tố cáo đây là sao huyệt của bầy dơi. Bỏ qua mùi hôi, các khối thạch nhũ nhẵn bóng do nước mài mòn vẫn rất thu hút. Cả nhóm lấy tinh thần lội sâu hơn vào vùng nước tĩnh lặng phía cuối hang. Lớp mùn rơi dưới đáy vũng ngập này thực chất là nguồn phân bón cực kỳ quý giá. Đảo mắt nhìn quanh, bầy dơi khổng lồ bám đen kịt trên trần vách đá tối tăm. Sự đa dạng của hệ sinh thái nơi đây khiến mọi người đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác. Anh may mắn tóm được một chú tôm nước ngọt đang trốn sâu dưới khe ngầm. Cặp mắt nhỏ đỏ rực của nó lóe sáng khi bị ánh đèn pin chiếu thẳng. Một người dân địa phương hào hứng kể về cách họ thường xuyên săn tôm suối. Họ chỉ cần công cụ thô sơ để gom về những mẻ tôm suối đầy áp. Kết thúc hành trình khám phá, đoàn người lội ngược dòng quay trở lại cửa hang. Thành quả thu được là một túi tôm tươi rói hứa hẹn bữa trưa ngon miệng. Dọc đường mòn, anh bạn bản địa giơ lên chùm trầu cao non hái từ rừng sâu. Đây là thức nhai tiêu khiển quen thuộc truyền lại từ bao đời tổ tiên của họ. Sự tự hào về sản vật quê hương hiện rõ trên nụ cười chân chất của người thợ săn. Rời khỏi bóng râm rừng rậm, bãi biển nhiệt đới lộng gió lại hiện ra trước mắt. Dù bận rộn khám phá cõi hoang dã, việc giữ liên lạc vẫn là ưu tiên thiết yếu. Ngồi thư giãn trên cát, anh vẫn có thể dùng điện thoại gọi điện về đất liền. Tiện ích mạng không dây giúp anh giải quyết nhanh gọn những công việc từ xa. Chỉ với vài thao tác vuốt chạm, Internet đã kết nối hoàn hảo giữa hòn đảo vắng. Ứng dụng thông minh này chính là trợ thủ đắc lực cho những người đam mê xê dịch. Công việc xong xuôi, chiếc phi cơ nhỏ đưa anh chiêm ngưỡng cảnh rừng xanh từ trên cao. Điểm đến săn mồi tiếp theo là rạn san hô cạn uốn lượn dọc theo bờ biển. Làn nước lam ngọc tuyệt đẹp đang giấu kín vô số hải sản béo ngậy bên dưới. Anh chỉ tay về vùng nước xa xôi nơi sóng bạc đầu liên tục cuộn trào xô vách đá. Trong khi chờ đợi, vài người lội xuống hố nước tự nhiên tắm mát giữa bãi đá. Lũ trẻ con trên bờ thì mải mê nghịch ngợm với chiếc cung tên gỗ tự chế. Trời dần ngả bóng, cả nhóm men theo lối mòn nhỏ để về lại khu vực cắm trại. Bàn chân trần của cô bé trai sạn đi vì ngày ngày tự do chạy nhảy trên đá cứng. Bắt tay vào việc nấu nướng, anh khéo léo dùng thanh đánh lửa để tạo tia lửa mồi. Đám trẻ tò mò nán lại xem rồi ngoan ngoãn vẫy tay chào tạm biệt ra về. Bộ trang phục đi rừng thoải mái chính là bạn đồng hành không thể thiếu cho chuyến đi. Sóng vỗ hiền hòa dưới nắng mai như thúc giục cả đoàn tiến ra đại dương mênh mông. Chiếc xuồng máy rẽ sóng đưa những tay thợ săn lặn thẳng ra ngoài khơi xa. Vừa nhảy xuống, thế giới dưới đáy biển hiện ra choáng ngợp với đàn cá tung tăng. Từ góc nhìn trên cao, dải san hô nông rực rỡ sắc màu qua là nước trong vắt. Anh nín thở lặn dọc theo rìa vách đá dốc đứng để quan sát bầy cá phẫu thuật. Những rặng san hô sần sùi giấu kín sinh vật nhỏ trước tầm mắt kẻ săn mồi. Chú rùa biển chậm rãi bơi ngang qua, thông dòng lướt trên thảm thực vật rực rỡ. Súng phóng lao đã sẵn sàng nạp đạn, nhắm thẳng vào bóng cá đang bơi lạc đàn. Chỉ một cú bóp cò, mũi tên xé nước ghim trúng mục tiêu vô cùng chuẩn xác. Nào ngờ, mùi máu tanh ngay lập tức đánh động một gã sát thủ biển cả khác. Con cá mập dạn hung hăng lao tới giành giật trắng trợn chiến lợi phẩm của anh. Kết cục cay đắng là anh đành ngoi lên mặt nước với chỉ nửa thân cá tơi tả. Quyết không bỏ cuộc, anh lặn trở lại đáy đại dương để phục thù cho mẻ cá hỏng. Anh dùng đèn pin dọi vào những hang hốc ngầm tối tăm để tìm kiếm mục tiêu mới. Lần này, mũi lao chĩa thẳng vào một chú cá hoàng đế mõm dài sát mặt cát. Phát bắn hoàn hảo mang về con mồi trọn vẹn mà không bị kẻ nào đẫng tay trên. Đứng hiên ngang trên ván chèo, anh vung tay ném con cá lên bờ cho mọi người. Tiếng cười sảng khoái bật lên khi anh thuật lại chuyện bị cá mập cướp mồi trắng trợn. Bù lại, con cá mới săn được đủ lớn để thiết đãi cả nhóm một bữa ra trò. Chiếc xuồng thông thả xuôi theo con lạch dẫn về khu nhà sàn yên ả của bản làng. Người dân tụ tập trên cầu gỗ tò mò nghe anh thao thao kể chuyện biển khơi. Hôm sau là ngày nghỉ xa đến bát, mọi hoạt động săn bắt ồn ào đều được tạm gác lại. Thay vì lặn biển, anh chọn thong dong dạo bước để tận hưởng không khí núi rừng. Nhịp sống chậm rãi và phong cảnh mộc mạc làm xoa dịu đi mọi muộn phiền trong tâm trí. Bọn trẻ con lại ùa ra bãi biển, tíu tít chơi đùa quanh đống lửa đang cháy rừng rực. Sự hồn nhiên rạng rỡ của chúng tiếp thêm niềm vui cho buổi cắm trại mộc mạc.
Anh dùng mã tấu vuốt nhọn một cành cây non để làm que xiên cá chuẩn bị nướng. Lũ trẻ xúm xít vây quanh, háo hức chờ xem tay nghề nấu nướng của người đàn ông lạ mặt. Để tối ưu nhiệt lượng, anh cẩn thận xếp đá tàng vào giữa đống than hồng. Sức nóng từ phiến đá san hô sẽ giúp làm chín đều miếng cá béo ngậy từ bên trong. Cá hoàng đế tơi rói được xiên chặt trên què gỗ non và đưa thẳng lên bếp. Mỡ cá bắt đầu kêu xèo xèo, tỏa mùi thơm nức mũi khi áp gần viên đá nóng. Khói củi quyện vào hương vị biển cả khiến cả đám trẻ thèm thuồng chờ đợi mỏi mòn. Ngay bên cạnh, mẻ tôm suối bắt trong hàng cũng đang dần chuyển màu đỏ rực hấp dẫn. Một ngụm nước dừa tơi ngọt lịm chính là phần thưởng giải khát tuyệt đỉnh lúc này. Cả nhóm xé từng thớ cá chín tới, quây quần thưởng thức hương vị mộc mạc của thiên nhiên. Bữa tiệc dã chiến kết thúc trọn vẹn trong men say tình bạn và tiếng sóng biển êm đềm. Không chỉ tận hưởng vẻ đẹp tuyệt mỹ của vùng biển đảo hoang sơ bao la, anh chàng còn tự tay băng rừng đốn lá để dựng một mái chòi trú ẩn. Mọi vất vả dường như tan biến khi anh hào hứng chia sẻ về chuyến đi. Bữa tiệc bắt đầu bằng một con cá nướng khổng lồ vẫn còn bốc khói nghi ngút. Vừa bóc lớp da xém vàng, từng thớ thịt trắng ngần đã lộ ra đầy khiêu khích. Ánh mắt rạng rỡ của cô bé bản địa càng làm không khí thêm phần rộn rã. Cả nhóm hào hứng chia nhau từng miếng cá ngọt lịm mang đậm hương vị thiên nhiên. Khoảnh khắc san sẻ món ngon này đã gắn kết những con người xa lạ lại gần nhau. Chuyến đi săn bắt đầu khi hai chàng trai tiến ra vùng biển hoang sơ Vanuatu. Ngay sau đó, họ thu về những con cá lớn và làm đĩa gỏi tươi rói. Vừa lặn xuống, mũi lao của anh lập tức đưa đàn cá vào tầm ngắm. Sự xuất hiện của cá mập lượn lờ khiến anh phải nín thở chờ thời cơ tung lao. Mũi lao vút đi xé toạc làn nước nhưng lại sượt qua con mồi đầy tiếc nuối. Không nản chí, anh nạp lại ngọn lao để lùng sục mục tiêu hứa hẹn hơn. Bất chấp thời tiết vần vũ mây đen, khát khao đi săn vẫn thôi thúc anh lặn xuống. Mũi lao sắc bén lập tức khóa chặt một con cá ngừ răng chó tình danh. Lặng lẽ bơi lại gần, anh tung cú bắn ghim chặt mũi lao vào thân cá. Anh liền ngoi lên mặt nước và dùng sức kéo mạnh sợi dây cước nặng trĩu. Đôi tay thoăn thoắt kéo dây để không cho cá mập cơ hội cướp chiến lợi phẩm. Mặc cho cá mập bám đuôi, anh vẫn kéo con cá ngừ về phía mình an toàn. Tiếp đà chiến thắng, mũi lao sắc bén hướng thẳng về bầy cá đang bơi lượn. Thêm một cú bắn chuẩn xác, anh nhanh tay kéo gọn con cá ngoi lên mặt nước. Con cá ngừ tuyệt đẹp nằm gọn trên thuyền mang lại nụ cười rạng rỡ cho chàng thợ săn. Trở về khoang lái, anh cởi bỏ đồ bảo hộ với khuôn mặt vô cùng mãn nguyện. Thuyền trưởng lập tức bẻ lái đưa nhóm tiến tới vùng biển sâu hơn cho thử thách mới. Anh hào hứng lấy cuộn cước ra để chuẩn bị cho kỹ thuật câu thả sâu dưới đáy. Mồi mực già phát sáng được sử dụng để dụ dỗ thủy quái dưới đáy biển tối tăm. Ngoài mực già, anh móc thêm thịt cá tươi để tăng độ hấp dẫn tột độ cho mồi. Mồi câu sẵn sàng, anh thả đường cước từ từ chìm xuống mặt nước biển sâu thẳm. Máy câu điện siêu tốc liên tục xả dây đưa mồi chìm dần xuống vực khổng lồ. Anh tin chắc vùng nước sâu thẳm này là nơi trú ngụ của loài thủy quái hiếm. Lúc này, thuyền trưởng liên tục lùi tàu lượn sóng để giữ đường cước thả xuống thẳng đứng. Vừa chạm đáy, mồi câu đã bị một con cá táp chọn làm đầu cần giật này điên cuồng. Cả hai nhìn nhau cười phấn khích vì sức kỳ nặng trĩu chứng tỏ dưới đó là cá khủng. Anh nhấn nút kích hoạt máy câu tự động cuộn dây kéo con cá từ vực ngoi lên. Mọi người hồi hộp nhìn vòng cước thu về, nín thở chờ khoảnh khắc thủy quái nổi lên. Màn hình máy báo chỉ còn 60 mét, báo hiệu chiến lợi phẩm đã đến rất gần. Họ tràn trề hy vọng chiến lợi phẩm sẽ là một con cá hồng đuôi lửa đắt giá. Bị thay đổi áp suất quá lớn khi kéo lên, con cá đành bung xuôi và nổi dần. Chiếc cần cong vút trong khi cước cuộn nốt vòng cuối đưa con cá lên sát thuyền. Thấy bóng đỏ rực ngoi lên từ vực sâu, họ vỡ oa vì dự đoán về cá hồng hoàn toàn đúng. Anh tự tay kéo cước đưa con cá màu đỏ tuyệt đẹp lại sát mạn thuyền trong tiếng hò reo. Con cá hồng đuôi lửa rực rỡ nằm gọn trên khoang mang lại niềm hân hoan tột độ. Nối tiếp thành công, cuộn mồi lại chìm xuống đáy đại dương tìm mục tiêu tiếp theo. Bất ngờ thay, mồi vừa thả xuống đã bị đớp trọn với lực giật điên cuồng ở đầu cần. Đúng như mong đợi, một con cá hồng đuôi lửa lộng lẫy khác ngoan ngoãn bị kéo tụt lên. Với khoang thuyền đầy ắp cá quý, họ sẽ sóng tiến về hòn đảo mọc lên từ miệng núi lửa. Nơi thả neo bình yên này nằm lọt thỏm trong tàn tích ngọn núi lửa sừng sững khổng lồ. Sự kỳ vĩ nguyên sơ của dải núi bao quanh vịnh khiến cả nhóm ngỡ ngàng bàn tán rông rả. Không thể chần chừ, anh lao vội xuống biển ngắm rạn san hô hoang dã quanh miệng núi. Tập trung chuyên môn, ngọn lao sắc bén được vung ra lùng sục con mồi dọc theo khe san hô. Bất ngờ, một bóng cá đỏ ấu lướt ngang qua lọt ngay vào tầm ngắm sắc bén của anh. Cú xiết cò chớp nhoáng trúng đích khiến con cá dạn không kịp trở tay tẩu thoát. Bất chấp con cá giằng co, anh vẫn khéo léo kéo trọn thành của ngoi lên mặt biển. Chiến lợi phẩm đỏ rực từ dải san hô thật hoàn hảo để chuẩn bị cho bữa tiệc liên hoan. Xong việc dưới nước, cả nhóm dạo bước thăm thú ngôi làng nguyên sơ thanh bình trên đảo. Ngôi làng hiền hòa gây ấn tượng bởi nếp sống dung dị của người bản địa thân thiện. Bước vào sâu hơn, người dân đang miệt mài đục đẽo chiếc xuồng mộc mạc làm từ gỗ rừng. Chiếc thuyền công phu này được làm hoàn toàn thủ công từ một thân cây gỗ nguyên khối. Người thợ khéo léo dùng dây rừng bện chặt lại để gắn kết mũi thuyền thân gỗ một cách chắc chắn. Bên góc nhà sàn mộc mạc, vài cột xác kê xanh mướt nằm gọn gàng minh chứng cho sự no đủ. Họ nhanh chóng chuẩn bị củi tàn để nhóm lửa sửa soạn cho bữa ăn thịnh soạn trên bãi biển. Lưỡi dao xẻ dọc thớ thịt cá ngừ tươi mọng để làm món gọi cuốn xua tan cơn đói. Lát cá ngừ tươi ngon lập tức nằm gọn trên chiếc đĩa trắng cùng lát chanh thái mỏng.
Hương cá béo ngậy cuốn cùng mù tạt hăng cay đánh thức toàn bộ vị giác của những chàng thợ săn. Bước sang ngày mới, nhóm người theo chân dân bản địa lùng sục kiếm trứng dưới các ven đảo núi lửa. Trứng chim vùi sâu trong lớp cát núi lửa ấm nóng đem lại bữa sáng đầy thú vị bổ dưỡng. Cạnh bìa rừng, thân sen mập u ẩn giấu thân cây mục được băm bổ chuẩn bị đem nướng. Lũ trẻ trong làng tíu tít chơi đùa dọc mép nước bến đậu yên bình. Nụ cười hồn nhiên của cậu bé ven bờ phản chiếu sự hiếu khách của làng. Một cậu bé khác tò mò bước tới dõi theo anh quay phim trên bãi cát. Vào sâu trong làng, cả nhóm tò mò quan sát thợ mộc đang đẽo thuyền. Mũi xuồng được đẽo mượt mà bằng thanh gỗ tự nhiên vô cùng vững chãi. Thân xuồng rộng rãi chứng minh cho tài nghệ thủ công vô cùng điêu luyện. Người thợ mỉm cười tự hào về chiếc xuồng công phu đang thi công trước mắt. Khung cảng nối chéo được buộc bằng sợi dây rừng nhằm tạo thế thăng bằng. Đoàn thám hiểm thư thái dạo quanh nếp nhà lợp lá giản dị của bộ tộc. Góc sân nhỏ có vài cột sake xanh bóng được xếp gọn sát mép rào. Cầm trái sake, anh giới thiệu đặc sản quen thuộc của thổ dân nơi đây. Phía sau lưng anh là những chùm của rừng lùng lẳng trĩu nặng từ khu vườn. Góc nhìn trên cao phô diễn trọn vẹn ngôi làng bình yên ôm lấy bờ vịnh. Chiếc thuyền đậu ở góc vịnh nhỏ được thu gọn trong khung hình tuyệt sắc. Kết thúc chuyến tham quan, người lái tàu nổ máy trở về với nụ cười mãn nguyện. Đã đến lúc dọn tiệc, anh bày biện 3 chiến lợi phẩm đỏ au lên thớt. Anh hào hứng nhấc bổng con cá hồng khổng lồ để lưu lại bức hình kỷ niệm. Góc quay cận cảnh làm nổi bật đôi mắt trong veo của chú cá hồng rực rỡ. Cơn rông với đám mây đen u ám phía xa chập trùng rũ bóng xuống dạn biển. Mặc kệ mây đen, lưỡi dao vẫn thoăn thoắt lóc lấy phần thịt phi lê mọng nước. Cầm thớ phi lê dày cộp trên tay, anh xít xoa với miếng cá béo ngậy. Gác lại thân cá, anh lội xuống biển rửa sạch tay để chuẩn bị món gỏi. Đĩa sashimi trắng đỏ xen kẽ được dọn ra cùng nước tương đen vô cùng đậm đà. Bát nước chấm thêm chanh tươi và mù tạt hăng làm bùng nổ hương vị đĩa gỏi. Miếng cá sống mọng nước lập tức được nếm thử trong niềm chia vui đầy hả hê. Nhai gỏi cá ven bờ biển xua tan cơn đói sau cả một ngày bơi lội mệt nhoài. Gương mặt rạng rỡ của anh chứng minh độ tươi ngon khó cưỡng của món gỏi dã chiến. Sáng hôm sau, nhóm thợ săn theo dân bản xứ lội sâu vào dải cọ bạt ngàn. Hai chàng trai hào hứng kể về những trải nghiệm lạ lẫm tại vùng đảo nguyên sinh này. Bên gốc cây cổ thụ, thanh niên đang dùng tay trần bới tung lớp đất tơi xốp. Cả nhóm tò mò vạch lá len lỏi vào góc rừng sâu để tìm hiểu cách đi săn. Góc rễ cây tạo thành chiếc hang kín đáo che giấu đi của trứng chim quý giá. Bới sâu xuống cát, thanh niên lôi lên một của trứng chim khổng lồ đầy kinh ngạc. Một cậu bé tò mò ngắm nhìn của trứng sần sùi nóng ấp ngập trong nền đất rừng. Cái hố trống hoác vẫn tiếp tục được đào bới bởi những cậu nhóc hiếu động quanh làng. Anh tay nằm trống cằm theo dõi bầy gà hoang lẩn trốn vào những bụi rậm sum xê. Hành động ngộ nghĩnh của bầy chim rừng khiến anh chàng thợ lặn bật cười đầy khoái chí. Cậu nhóc giơ bồng của trứng chim vừa bới được để quay phim ghi lại khoảnh khắc đẹp. Giò mây thủ công nhanh chóng chứa đầy trứng chim dưới tàu lá dừa xanh che phủ. Sau đó, họ lại băm nát khúc gỗ mục để tìm lũ nhộng sên đang ngây nguẩy. Con nhộng béo mập to bằng nửa ngón tay mang đến sự thích thú pha chút rùng rợn. Người thợ dùng dựa lóc lớp gỗ mục để tìm bắt đám nhộng đục khoét thân rễ. Hào hứng với kỹ năng mới, anh sắn tay tự mình dùng dựa bới móc khúc thân mục. Nhìn xuống hốc gỗ giống, họ đờ người khi thấy một con ấu trùng cực khủng ngọ ngoại. Nụ cười đắc thắng lộ rõ khi anh cầm con nhộng khổng lồ cong ngoe trên lòng bàn tay. Liều lĩnh nhai sống con nhộng sên, anh khiến cậu bé bên cạnh đăm chiêu tò mò quan sát. Để bữa trưa thêm phong phú, cả nhóm lấy xào chọc hái những chai ổi xanh trên cành. Chiếc gậy vung lên gạt hoa của rơi là tả xuống thảm cỏ dợp bóng mát của hòn đảo. Lũ trẻ thi nhau chạy tới nhặt của rơi rụng quanh gốc cây với vẻ mặt vô cùng hớn hở. Ôm nắm mùi xanh tươi, anh dạo bộ về phía đống lửa trại đang cháy ven mép biển. Đống hoa quả và thịt sên được bày biện lên chiếc lá môn khổng lồ sẵn sàng chế biến. Người thợ bứt lá khô vun mồi thổi tàn than đỏ rực bùng lên thành ngọn lửa lớn. Thực phẩm được cuộn kín bằng lá chuối buộc dây rừng để hấp chín trên ngọn than hồng. Bữa tiệc sinh động được dọn ra với dừa củi xẻ đôi bên cạnh bọc đồ nướng ngút khói. Những xiên sên rừng nướng quanh bếp than cháy xèo xèo thơm nức mũi giữa không gian tĩnh mịch. Của trứng bóc vỏ lộ ra phần lòng đào xốp mịn vàng ươm bốc khói mịt mù nghi ngút. Người thợ xé thịt chim nướng thơm mùi khói than chia cho những đứa trẻ đang chờ trực xung quanh. Mọi người quay quần bên đống lửa nếm trọn hương vị ẩm thực dạt dào nghĩa tình bản làng. Nếm miếng sên nướng béo ngậy, anh nhe răng cười khoái chí sung sướng tột độ với đặc sản rừng. Ngụm nước dừa ngọt lịm khép lại trải nghiệm ẩm thực kỳ thú tại tàn tích núi lửa hoang sơ. Khung cảnh rừng cọ bạt ngàn răng sát bờ biển khắc họa lại một bức tranh thiên nhiên tuyệt sắc. Cuối ngày, người thợ uốn cong nhánh cây bện một chiếc bẫy sập để bắt lũ chim trĩ danh ma. Sợi dây rừng dẻo dai bện thành vòng thòng lọng nối với chốt gạt nhạy bén để bẫy chim rừng lùi. Hàng rào tre vót nhọn cắm thành vòng cung điều hướng con mồi đạp chúng lấy bẫy thòng lọng bên dưới. Những mảnh cùi dừa sắt vụn được rải làm mồi dụ chim thò chân bước thẳng vào giữa lấy sập. Máy quay ghi cận cảnh cần bật vút lên đầy uy lực khi tay anh chạm khẽ vào chốt gạt. Bằng cấu trúc thô sơ mạnh mẽ, chiếc bẫy tóm sống mọi con chim hoang bất cần. Ổ bẫy thòng lọng được ngụy trang cẩn thận để rình rập con mồi xui xẻo đạp qua. Bài học gai bẫy sinh tồn khép lại chuỗi ngày thám hiểm tuyệt vời tại đảo núi lửa. Bắt đầu hành trình tự cấp tự túc, anh hăng hái giới thiệu khu vườn đang thành hình. Những luống đu đủ non vươn cao, hứa hẹn một vụ mùa trái ngọt bội thu.
Chẳng mấy chốc, cây đã chĩu cổ xanh mướt, trốn sau lớp lưới kẽm bảo vệ. Cách đó không xa, những hàng đầu cũng đang đâm chồi nảy lộc trên đất cát. Hạt giống cà tím đã được gieo cẩn thận, đánh dấu bằng biển tên rõ ràng. Anh khoe một loại lá xanh mướt, rất thích hợp để làm món salad tươi mát. Lá có hình dáng độc đáo, báo hiệu sự phong phú của thảm thực vật nơi đây. Khu vườn còn ngập tràn rau muống, một nguyên liệu quen thuộc cho các món xào. Mô hình trang trại ngày càng mở rộng với đàn gia súc chăn thả tự do. Trâu, bò béo tốt nhẩn nha gặm cỏ, mang lại nguồn sống dồi dào. Ngay cả góc vườn nhỏ cũng được tận dụng trồng thêm hành và rau thơm. Sau chuỗi ngày lao động, thành quả là hai chú cá biển tươi rói vừa đánh bắt. Bữa tiệc hoành tráng được dọn ra ngay trên bờ biển với vô vàn món ngon. Khay cá nướng thơm lừng ăn kèm với cơm trắng và các loại của từ vườn nhà. Anh thong thả thưởng thức thành quả lao động giữa khung cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp. Mở đầu chuyến thám hiểm, hai người đàn ông tiến về hòn đảo hoang sơ. Vừa đặt chân đến đảo, họ lập tức lặn xuống biển để săn cá. Những con cá tươi ngon nhanh chóng được nướng rực hồng ngay trên bãi cát. Họ lướt qua quần đảo tuyệt đẹp trên một chuyến bay nhỏ. Họ hạ cánh và lập tức hòa mình vào nhịp sống của khu chợ bản địa. Vừa nhâm nhi đồ ăn, họ vừa dạo quanh các sạp hàng tìm nguyên liệu. Thấy nông sản đa dạng, anh chàng tranh thủ chọn mua một ít bắp ngô. Vài giò đan lá giờ đựng đầy khoai và chuối cũng được mua đem về. Đàn cá tươi rói cùng qua bùn khổng lồ khiến ai nấy đều ấn tượng. Mua sắm xong, họ vội vã lái xe đi giữa cơn mưa rừng xối xả. Họ dừng chân ở một nhà hàng địa phương để hội ngộ người bạn cũ. Cuốn băng tư liệu chợt gợi nhớ kỷ niệm tuổi thơ quanh vùng biển này. Quay về hiện tại, họ tạt vào tạp hóa mua thêm dụng cụ sinh tồn. Anh lựa chọn một con dao phay sắc bén để phục vụ chuyến đi rừng. Anh chàng không quên sắm thêm vài chiếc vỉ và dụng cụ để nấu ăn. Đồ đạc nhanh chóng được xếp vào hộp nhựa và khuân ra ngoài xe. Cả nhóm cùng nhau sắp xếp từng món đồ lên thùng chiếc xe bán tải. Chiếc xe sau đó bon bon trên đường làng vắng vẻ tiến về trạm xăng. Các can nhựa đỏ được bơm đầy nhiên liệu, chuẩn bị cho chuyến vượt biển. Người dân địa phương còn hỗ trợ khuân thêm vài bình nước sạch lên xe. Xong xuôi, mọi người hào hứng ngồi sau thùng xe tận hưởng làn gió mát. Hình ảnh hòn đảo bao la lại hiện ra trong chuyến bay ngày sau đó. Nghỉ ngơi trên bãi biển, anh chàng bèn nhắc về an toàn kỹ thuật số. VPN là ứng dụng giúp anh dễ dàng quét và ngăn dò dỉ dữ liệu. Đổi vùng mạng còn giúp anh dễ dàng săn được vé máy bay giá hời. Phần mềm này tương thích tốt với mọi thiết bị điện tử của cả nhóm. Nhờ vậy, anh luôn an tâm truy cập mạng dù đang ở nơi hẻo lánh. Nhóm quay ra cẩn thận kiểm tra phần mũi dạn nứt của chiếc xuồng nhỏ. Người lái đò địa phương giật nổ máy, chuẩn bị đưa cả nhóm ra khơi. Họ mang theo một chiếc mỏ neo sắt dì xét nặng trịch để giữ thuyền. Động cơ gầm rú, chiếc cano xé sóng rẽ thẳng ra vùng biển ngọc bích. Thấy chú lợn rừng béo múp lang thang trên cát, cả nhóm liền bật cười. Kế đó là một con gấu bông bị treo lơ lửng trên cành sào cao. Dưới nắng chói chang, cả nhóm đứng cười đùa nói về kế hoạch đi săn. Tinh thần lên cao, họ xách theo đồ lặn sẵn sàng lao xuống biển khơi. Đứng trên mũi thuyền, anh chàng lăm lăm ngọn giáo săn cá ngay trên tay. Anh phóng mạnh ngọn giáo xuống nước nhưng đàn cá lẩn trốn quá nhanh. Không bỏ cuộc, con thuyền chạy chậm lại để anh tìm kiếm mục tiêu khác. Một cú ném khác được tung ra nhưng vận may vẫn chưa đến với anh. Thu rơi lại, anh mới thấy mũi dao không có ngạnh nên khó giữ cá. Đổi điểm đến, chiếc xuồng lướt nhanh qua vạt rừng ngập mặn rậm rạp. Cảnh sắc thiên nhiên bao trùm lấy họ khi thuyền tiến sâu vào con lạch. Tới vùng nước sâu, anh buông mồi giả hy vọng tóm được cá lớn. Mồi được quăng dứt khoát nhắm thẳng về phía rạn san hô ngầm bên dưới. Dây cước đột nhiên căng đét vì một con cá bự vừa đớp trúng mồi. Lực kéo siêu mạnh làm cong bút đầu cần, buộc anh phải dồn sức giữ. Đáng tiếc cá quẫy tụt lưỡi, anh đành quăng mồi để thử vận may lại. Nhờ kiên trì, cú giật uy lực khác tiếp tục làm cong bút ngọn cần câu. Anh chàng dùng hết sức ghi cần để ngăn không cho con mồi tẩu thoát. Cậu bạn đi cùng nhanh trí giương súng lặn chờ tung đòn dứt điểm. Cả hai hợp sức nhấc bổng con cá nhồng bạc tuyệt đẹp lên khoang thuyền. Đổi chiến thuật, anh bạn cầm súng bắn cá lặn sâu xuống làn nước xanh. Anh bơi dọc theo gờ đá ngầm lởm chởm để tiếp cận bầy cá nhỏ. Thế giới dưới đáy biển hiện ra thật rực rỡ và tràn đầy sinh khí. Dù mặt nước đầy sóng lừng, anh vẫn kiên nhẫn bám trụ dưới đáy sâu. Nằm rạp xuống san hô, anh chờ con mồi lọt vào tầm ngắm. Thấy đàn cá lượn ngang qua tảng đá, anh lập tức nhắm thẳng mũi lao. Cá bơi quá nhanh khiến mũi đạn xe nước bị trượt trong gang tấc. Kéo lại mũi lao, anh rẽ sâu hơn vào rạn san hô tìm cơ hội. Lần này, nòng súng chĩa thẳng vào bóng cá đang nấp sát mép đá ngầm. Mũi lao ghim xuyên qua mình chiến lợi phẩm dưới đáy biển sâu. Cá khổng lồ vùng vẫy tàu thoát nhưng sợi dây đã giữ chặt nó lại.
Vừa trồi lên mặt nước, chú cá đỏ rực đã được truyền lên mạn thuyền. Anh chàng vui sướng ôm trọn chú cá khổng lồ rực rỡ trước ống kính. Mây đen xám xịt kéo tới làm mặt biển dậy sóng dữ dội. Dù ướt sũng, họ vẫn cười đùa trên thuyền giữa sóng to. Về bến an toàn, họ mang cá lấp lánh tặng người bản địa. Món quà nhỏ đem lại nụ cười rạng rỡ cho người phụ nữ. Mưa tạnh, họ nhổ neo tìm tới một bãi biển hoang sơ xinh đẹp khác. Thuyền vừa chạy đi, mây rông xám xịt lại kéo đến vần vũ trên đầu. Tăng tốc né bão, con thuyền lao đi bỏ lại mây đen phía sau lưng. Lên đảo Yên Bình, anh chàng tranh thủ giới thiệu áo dã ngoại. Quần áo ở đây siêu bền, chống chọi rất tốt với thời tiết trên đảo. Bất cứ ai cũng có thể vào website mua những món đồ chuyên dụng này. Sau đó, bạn bản địa dùng áo quấn vào chân chuẩn bị treo dừa. Anh bám chắc thân dừa và vút lên cao thoăn thoắt như một con sóc. Những trái dừa tươi nhanh chóng rơi lộp bộp xuống mặt cỏ phía bên dưới. Thấy ít, anh tiếp tục trèo lên cây dừa thứ hai cao chót vót. Bất chấp độ cao, thanh niên này vẫn trèo thoăn thoắt lên tận sát ngọn. Ở dưới gốc, họ hớn hở gom toàn bộ số dừa tươi ôm vào người. Cùng lúc đó, ngọn lửa củi khô cũng được nhen nhóm trên bờ cát vắng. Bếp lửa xong xuôi, anh hào hứng xách con cá lớn ra khoe chiến tích. Khúc gỗ mục trên cát được dùng làm thớt giã trên lóc phi lê. Vài đường khía dứt khoát được rạch lên miếng thịt phi lê trắng muốt. Xong nồi và gia vị tẩm ướp cá nướng cũng được bày biện sẵn. Cuối cùng, cậu bạn nhanh tay bẻ cành cây xếp vỉ nướng trên bếp than. Để bữa ăn thêm đậm đà, nồi cơm giã chiến nhanh chóng được chuẩn bị. Chút nước dừa tươi vừa hái được trút thẳng vào thay cho nước lã. Xong cơm sau đó được mang đi đặt gọn gàng lên bếp lửa rực hồng. Bên cạnh, tảng phi lê cá cũng đang được rắc đều lớp gia vị ướp. Khi đặt lên vỉ nướng, anh còn cẩn thận dưới thêm chút dầu ông lưu. Trong khi đó, cậu bạn bản địa dùng gậy gạt than để duy trì nhiệt độ. Dưới bóng cầu vồng xa xa, mùi cá nướng xèo xèo bắt đầu lan tỏa. Tranh thủ lúc chờ cá chín, anh chàng lấy dừa ra làm chút đồ uống. Vài nhát dựa dứt khoát nhanh chóng vạt đi lớp vỏ cứng của trái dừa tươi. Để tăng phần thú vị, họ châm thêm chút rượu rum thẳng vào của dừa. Cả nhóm vui vẻ cụng ly ăn mừng chuyến đi biển đầy ắp thành quả. Rượu vừa cạn, người bạn bản địa lại cầm cụi gọt đéo một mảnh vỏ cứng. Anh dùng chính chiếc vỏ này làm công cụ để cạo sạch mảng bám bẩn. Ngay sau đó, hai người cùng xúm lại lật trở phần thân cá đang cháy xém. Vài tàu lá rừng xanh mướt được ngắt xuống để xếp ngay ngắn lên thân gỗ. Cá nướng nguyên con thơm lừng lập tức được dọn lên chiếc đĩa tự nhiên này. Miếng phi lê trên vỉ dừa cũng đã chín vàng ươm, tỏa hương ngào ngạt. Cơm trắng, cá nướng bày ra bát gỗ, vắt thêm chút chanh tươi là tròn vị. Ai nấy đều bưng bát thưởng thức và gật gù khen ngợi bữa ăn thịnh soạn. Miếng khoai lang lùi xém vỏ cùng thịt cá mềm ngọt tan ngay trong miệng. Bữa tối no nê khép lại một ngày phiêu lưu biển cả thật sự tuyệt vời.